Welcome to Portico Bridge, Premium Immigration Experts. Và chào mừng quý nhà đầu tư đến với công ty di trú Portico Bridge, đơn vị tư vấn di trú định cư hàng đầu châu Âu. Thank you for finding the time today to join our webinar. Và hôm nay thì chúng tôi chào mừng quý nhà đầu tư đến với cái webinar tọa đàm trực tuyến. And to hear about a subject which is very close to my heart. Để mà nghe được một cái chủ đề đàm thoại rất là gần gũi với cảm xúc của tôi. This subject is education and the education of your children. Và hôm nay thì tôi muốn giới thiệu với quý nhà đầu tư về cái chủ đề giáo dục tại Malta để tối đa cái tiềm năng con trẻ của chúng ta. At Portico Bridge, our guiding motto is your children, we care. Và tại Portico Bridge thì chúng tôi luôn tâm niệm là cái tương lai của con cái của quý nhà đầu tư thì luôn là trách nhiệm của chúng tôi. In today's webinar, we will first give you an introduction about Portico Bridge. Và trong cái webinar ngày hôm nay thì đầu tiên chúng tôi sẽ giới thiệu sơ qua về cái lịch sử hình thành công ty Portico Bridge. Then we will talk about the Maltese education system. Và sau đó thì chúng tôi sẽ tập trung giới thiệu về cái nền giáo dục ở Malta. Portico Bridge is one of the few international immigration firms present here in Vietnam. Và Portico Bridge là một trong những cái tập đoàn di trú hiếm hoi có mặt tại Việt Nam cũng như là trên các cái thị trường quốc tế. We were one of the first, if not the first, European immigration company to move to Asia way back in 2008. Và trở lại cái lịch sử của cái ngành di trú thì Portico Bridge là một trong những cái nhà tiên phong từ châu Âu đã đưa cái dịch vụ là định cư di trú đến với thị trường châu Á. And today we pride ourselves to have a presence on two continents, in Europe and here in Asia. Và bây giờ thì vào cái thời gian hiện tại chúng tôi rất là vinh hạnh vì là đã có sự hiện diện khắp châu Âu cũng như châu Á. Our head office is in Singapore. We have offices here in Ho Chi Minh City, and we have offices also on mainland China. Và với trụ sở chính đặt tại Singapore cũng như là văn phòng đại diện tại Việt Nam, tại Sài Gòn và Trung Quốc. Apart from offices in Europe. Cũng như là rất là nhiều những cái địa điểm đại diện ở châu Âu. Over the years, we have helped innumerable number of clients achieve a new life in a new destination. Và trong bao nhiêu năm kinh nghiệm thì chúng tôi đã giúp hàng nghìn gia đình thành công định cư ở châu Âu. And we pride ourselves to have a 100% success rate on all the programs across the board. Và chúng tôi luôn tự hào với cái tỷ lệ hồ sơ được chấp thuận là 100%. And the reason for this is because we invest heavily in having the best legal and compliance team in the immigration market. Và với cái nỗ lực không ngừng phấn đấu để mà tạo dựng một cái đội pháp lý cũng như là hồ sơ chuyên biệt rất là chặt chẽ trong cái quá trình làm hồ sơ thì đã tạo thành cái tỷ lệ hồ sơ luôn được duyệt 100% của chúng tôi. Now a short introduction about myself. My name is Trafford Buzutil. I'm co-founder and CEO of Portico Bridge. Và giới thiệu sơ qua về cái tiểu sử của tôi thì tôi tên là Trafford Buzutil, là nhà đồng sáng lập cũng như là nhà điều hành của công ty Portico Bridge. I have over 35 years experience in international real estate and immigration. Và với hơn 30 năm thâm niên trong cái ngành bất động sản cũng như là đầu tư định cư quốc tế. I have lived and worked in multiple destinations. Tôi đã sinh sống và làm việc khắp toàn cầu. I was born in Malta. Và được sinh ra tại cái quốc đảo xinh đẹp Malta. I've lived and worked in Portugal, Cyprus. Và đã di cư tới rất là nhiều đất nước như là ở Sip, ở Bồ Đào Nha để kinh doanh. Then I moved to China. Và sau đó thì tôi đã khởi nghiệp ở Trung Quốc. And now I'm based here in Ho Chi Minh City, Vietnam. Và hiện tại thì tôi đang ở Sài Gòn. Apart from being Maltese, I have helped hundreds of people achieve a new dream, a new life.
Và với bản thân là một cái người đến từ quốc đảo Malta, tôi đã giúp hơn hàng nghìn người để mà định cư thành công tại châu Âu để mà khởi đầu một cuộc sống mới. And the reason why I've had this honor to help such a large number of families Và cái lý do mà tôi có cái niềm vinh hạnh để mà giúp đỡ hơn hàng nghìn gia đình châu Á định cư này is because I have taken the journey before my clients. đó là bởi vì tôi cũng như quý nhà đầu tư, tôi cũng là một cái người đã định cư khắp nơi trước đó. There is an old Chinese proverb that says, for you to know the journey ahead of you, ask the person coming back. Và có một câu thành ngữ đó là để mà mình biết được cái hành trình mình sẽ đi qua trước mắt thì hãy hỏi người trở về từ con đường đó. And that person is me. Và tôi chính là người đã trải qua hành trình định cư trước mắt. At Portico Bridge, we have three core values. Và tại Portico Bridge thì chúng tôi có 3 cái giá trị cốt lõi. Trust, integrity, and transparency. Đó là tin cậy, chính trực và minh bạch. And these are the foundation blocks of our success. Và với 3 cái giá trị nền tảng này thì đã tạo nên sự thành công ngày hôm nay của Portico Bridge. So now, welcome to amazing Malta. Và chào mừng với quý nhà đầu tư đã đến với cái quốc đảo tuyệt vời tại Malta. Malta is proud to have an A+ economy. Một quốc đảo mà vô cùng là tự hào với cái nền kinh tế xếp hạng A+ trên toàn cầu. Malta is one of the few countries in Europe, if actually it is two countries in Europe, only Ireland and Malta, that have English as an official language. Và một cái điểm hiếm hoi đó là Malta cũng là một trong 2 quốc gia duy nhất ở châu Âu mà sử dụng tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức. And we are proud to follow the British system. Và Malta cũng tuân theo cái hệ thống thông luật cũng như là những cái quy định chuẩn Anh quốc. Just like Australia, Canada, Singapore, New Zealand. Nên là quý vị có thể tưởng tượng là hệ thống luật pháp của chúng tôi thì cũng như là ở Australia, ở Singapore hay ở New Zealand. One, or if not the most important question we are always asked when clients are interested in Malta is, what is the level of education in Malta? Và đã rất nhiều quý vị khách hàng tìm đến công ty chúng tôi thì luôn luôn hỏi về cái nền giáo dục của Malta cho con cái của mình. So our team here at Portico Bridge thought that we should explain to you, the clients, the benefits of the Maltese education system. Nên là đã qua rất là nhiều cái lần tư vấn và đội ngũ tư vấn của Portico đã nhận ra là chúng tôi cần làm thêm một cái video để giới thiệu về cái giáo dục Malta đến nhiều nhà đầu tư hơn nữa. But before I start explaining the Maltese education system, I would like to explain the root of the word education. Và trước khi mà mình giải thích rõ hơn về cái nền giáo dục Malta thì tôi muốn trở về cội nguồn của châu Âu để mà giải thích về cái ý nghĩa của giáo dục. The root of education is the Latin word educere, which means to draw out. Còn thì trở về với cái nguồn gốc của từ giáo dục trong tiếng Latin thì có nghĩa là khơi gợi, là phát huy. And the Maltese education system is based on this principle to draw out the talents and creativity of your children. Và theo cái giá trị cốt lõi của cái văn hóa Latin thì giáo dục của Malta luôn cố gắng để mà có thể khơi gợi và phát huy tối đa tiềm năng của con trẻ. At the minute of birth, we are all born with the same mental capability. Và từ lúc sinh ra thì trẻ con ai cũng có những tiềm năng và những khả năng bình đẳng như nhau. What differentiates us is what happens from that minute onwards. Và cái điều gì để làm chúng ta khác biệt và phân cấp ở trong cuộc sống đó là từ cái giờ phút mình sinh ra cho trở về sau làm sao để mà giáo dục và đào tạo con cái. What differentiates us is how capable our parents and our educators are to draw out our natural talents.
Và cái sự khác biệt trong tương lai của con trẻ chính là nhờ cái nỗ lực của gia đình làm sao để mà đầu tư vào một nền giáo dục để mà có thể phát triển cho con được toàn diện. And this is what counts. Và đây chính là điều mà chúng tôi muốn giới thiệu ngày hôm nay. UNESCO ranks the Maltese basic education system as the second best in the world. Và không phải ngẫu nhiên mà tổ chức UNESCO đã công nhận cái nền giáo dục của Malta là xếp hạng thứ 2 trên toàn cầu. The United Nations ranks Malta as the third safest country in the world. Và Liên Hiệp Quốc cũng đã xác nhận là xếp hạng Malta là đất nước an toàn thứ 3 trên thế giới ạ. As I mentioned, English is an official language in Malta. Và như tôi đã liên hệ trước đây thì tiếng Anh là ngôn ngữ chính thức của Malta và được sử dụng để giảng dạy trong trường học. And 66% of the population speak a third language, which is Italian. Bên cạnh tiếng Anh thì 66% cái cư dân của Malta còn nói thêm ngôn ngữ thứ 3 là tiếng Ý. Malta is a cultural melting pot. Và Malta chính là một cái nơi mà hội tụ và giao lưu văn hóa toàn cầu. There are approximately 87,000 international students in Malta from 71 different countries. Và trong cái lượng học sinh của Malta thì khoảng là 87% cái học sinh đang theo học tại Malta là sinh viên quốc tế từ hơn là 60-70 quốc gia khác nhau. I'm sure the statistic has shocked you as it has shocked me as a Maltese person. Và những cái thông tin, những cái dữ liệu này chắc chắn là sẽ rất là làm ngạc nhiên cho quý nhà đầu tư về một cái đất nước đa dạng, đa văn hóa. But now let us talk about some very important facts. Và tôi muốn nhấn mạnh một số cái điểm mà nổi trội của cái nền giáo dục Malta. The guardians of your children's education are teachers. Và cái điều quan trọng để mà tạo ra cái chất lượng trong giáo dục trong lớp học chính là giáo viên. And I am sure you want your children's teachers to be the best in their field. Và tôi chắc hẳn là ai cũng muốn là giáo viên giảng dạy cho con mình sẽ là người giỏi nhất. In Malta, for anyone to become a teacher, they must have a degree in teaching. Và tại Malta thì bất kỳ một giáo viên nào mà muốn được làm giáo viên giảng dạy trong trường học thì ít nhất là sẽ phải có bằng đại học và để mà mình có cái chứng chỉ dạy học. Also, the size of our classes, the classrooms, is a small, manageable size for the teacher. Và không những là giáo viên phải chất lượng cao mà cái tỷ lệ học sinh trong lớp học cũng phải là đạt tiêu chuẩn. But also what is very important is that the Maltese education system is what we call an inclusive educational system. Và với cái tỷ lệ giáo viên học sinh là một giáo viên trên 7 học sinh thì Malta luôn nỗ lực để đạt được một cái nền giáo dục bao hàm toàn diện. This means that no child, no matter the physical or mental disability, is left behind. Vì vậy nên không có một trẻ em nào, học sinh nào trong trường học Malta bị bỏ lại phía sau, tụt lại phía sau, dù là trẻ có thể có những cái khuyết tật bẩm sinh về cơ thể hoặc là về trí tuệ, hoặc là mình có thể chậm ở trong một môn học nào đó chẳng hạn. Now, the Maltese society, everybody is important, no matter of his skills, of his deficiencies, everyone is important. Trong cái xã hội của Malta, trong cộng đồng Malta thì mỗi công dân đều được tôn trọng và bảo vệ và quan trọng như nhau. Không kể là mình có những cái kỹ năng hoặc là trình độ gì khác nhau, hoặc là cái yếu tố là vật lý của mình, có thể mình sức khỏe mình không tốt bằng nhưng đều được quan tâm và trân trọng. And this comes from the root of us Maltese being very friendly and welcoming to non-Maltese. Và điều này xây dựng từ hàng nghìn năm lịch sử văn hóa của Malta, những cái người cư dân vô cùng là thân thiện và tôn trọng cái giá trị lịch sử và cộng đồng. People in Europe call us the island with the heart of gold. Và châu Âu thì có một cái thành ngữ và một cái tên đặc biệt để gọi đất nước Malta, đó là một cái quốc đảo với những trái tim vàng. And this comes out in our education system as well.
Và những con người với trái tim vàng này thì đã tạo dựng nên một cái nền giáo dục xuất sắc ở châu Âu. And I will give you an example of this. Và tôi muốn đưa ra một cái ví dụ rất là thực tế. If a child has special needs, he is not pushed to the side and hidden away. Là nếu như con bạn có chậm một môn học nào đó ở trong lớp học, hoặc là có những cái nhu cầu đặc biệt nào đó cần được giáo viên hỗ trợ, thì con mình sẽ không bị xa lánh hoặc là bị cách ly, bị tụt hậu lại trong lớp học đâu ạ. On the contrary, in Malta, that child will be educated in the same classroom with all other children. Mà tại Malta thì giáo viên và trường học sẽ nỗ lực làm mọi điều để trẻ có thể hòa nhập trong cộng đồng, trong lớp học và luôn luôn được học cùng một lớp với các bạn đồng trang lứa. The school will reduce the number of students in the classroom. Và trường học sẽ giảm cái số lượng học sinh trong mỗi lớp để trẻ có thể hòa đồng dễ hơn. And the government will pay for an additional teacher in the classroom to take care of the child with special needs. Và chính phủ cũng sẽ là trang trải chi phí để có thêm một giáo viên nữa kèm cặp riêng cho các em học sinh này, để em có thể bắt kịp nhịp với các bạn đồng trang lứa để mà phát triển bình thường ạ. Now, this is proof of how advanced and good our educational system is. Và cái điều này không những là chứng minh là nền giáo dục của Malta vô cùng nhân đạo, mà còn vậy là vô cùng là tiến bộ để mà quan tâm tới từng em học sinh một ạ. But all this is free for Maltese citizens. Và toàn bộ những cái điều này, những nền giáo dục tuyệt vời này thì hoàn toàn miễn phí cho người dân ở Malta. For those of you who are thinking of applying for the MPRP program, và cho những nhà đầu tư nào mà đang có dự định để mà mình đăng ký cái chương trình thường trú nhân Malta. If you work in Malta, then government schooling is also free. Nếu mà quý vị đến Malta định cư và làm việc thì toàn bộ cái hệ thống giáo dục này cũng sẽ miễn phí cho con cái của quý nhà đầu tư. Now, where can you find an English or British system of education for free? Và ở đâu mà quý nhà đầu tư có thể tìm ra được cái nền giáo dục chuẩn Anh Quốc mà lại hoàn toàn miễn phí ạ? And the answer is simple: Malta. Và câu hỏi rất là đơn giản ở ngay trước mắt quý nhà đầu tư, đó chính là quốc đảo Malta ở châu Âu. Here in Vietnam, you would pay between 20 to 60 million Vietnam dong per month to send your children to a British educational system. Ở Việt Nam để mà gửi con đi tới những cái trường học quốc tế thì mình sẽ phải tốn tầm 20 đến 60 triệu một tháng tùy trường học ạ. This is the greatest gift you could give your children. Còn ở Malta thì nền giáo dục tuyệt vời này là hoàn toàn miễn phí và chắc hẳn là cái món quà giá trị nhất mà mình có thể trang bị là hành trang cuộc đời cho con cái. But many of you are curious. Now let us look at your children's journey. Và hãy nhìn về cái hành trình mà phát triển của con trẻ của chúng ta. The goal of the Maltese education system is to bring out the creative skills and talents of your child. Vâng, và cái mục đích tối cao của cái nền giáo dục Malta là làm sao để mà khơi gợi và phát triển hết được toàn bộ những cái tiềm năng và những cái tài năng tiềm ẩn trong mỗi con trẻ. And increase their communication skills. We all know that it's not what we know, but how we can communicate the knowledge we have that is important. Và cũng như là để mà phát triển và đào tạo cho bé những cái kỹ năng giao tiếp và những cái kỹ năng xã hội. So the journey of your children will start in kindergarten, then they'll move on to primary school. Around about the age of 11, they will go to secondary school, and then what we call sixth form. Và theo đúng cái chuẩn giáo dục Anh Quốc thì cái hệ thống giáo dục Malta sẽ chia thành 4 cấp. Thì đầu tiên là mẫu giáo là từ 3 tới 4 tuổi, sau đó thì tiểu học là sẽ từ 5 đến 11 tuổi, và cấp 2 là từ 11 đến 16 tuổi, và cái cấp cuối cùng trước đại học là sẽ là gọi là sixth form, là từ 16 đến 18 tuổi là dự bị đại học. Sixth form is a 2-year course for children between the age of 16 to 18, preparing them for university. Và cái khóa dự bị đại học này sẽ kéo dài 2 năm
từ 16 đến 18 tuổi để mà các bé có thể chuẩn bị kỹ càng cho cái kỳ thi đại học. Education is not only what your child will learn at school. That will help him gain his IQ. Và giáo dục thì không chỉ là những cái kiến thức phổ thông khoa học mà mình học ở trường để mà tăng cái trí thông minh IQ của mình. But more important is what we call EQ, emotional intelligence. Và một cái điểm quan trọng hơn để mà thành công trong cuộc đời thì đó phải là trí tuệ cảm xúc EQ. Empathy, attitude. Làm sao để mà trẻ biết cư xử đúng mực cũng như là đồng cảm với xã hội. And the more your child would interact with different cultures, learn different languages, the higher the emotional intelligence will be. Vâng, thì vì cái môi trường giáo dục ở Malta thì có rất là nhiều cái học sinh, sinh viên quốc tế cũng như là đa dạng cái ngôn ngữ giáo dục khác nhau thì sẽ đào tạo cho trẻ em cái khả năng là giao tiếp cũng như là tăng cường được cái cảm xúc trí tuệ của mình. Which means at the end of the day that your child will advance further and further in their future careers. Và những cái điều đặc biệt này trong cái nền giáo dục thì sẽ tạo ra một cái bước nền rất là vững chắc để mà con cái mình có thể xây dựng một cái tương lai thành công. As I mentioned before, the Maltese education system is very similar to the British education system, but at 1/3 the price. Vâng, và còn điều gì tuyệt hơn là con cái của quý nhà đầu tư sẽ được hưởng cái nền giáo dục chuẩn Anh Quốc, nhưng mà mình chỉ phải trả có 1/3 học phí đối với hệ cử nhân và sau đại học thôi, so sánh với những cái chi phí mà mình sẽ phải trả nếu con mình đi sang Anh học. Malta will have a choice of between 15 universities and higher education institutes. Và ở Malta thì cái hệ cử nhân và hệ sau đại học thì mình sẽ có tầm 15 cái trường học để mà mình lựa chọn. The University of Malta being the oldest and the best of them. Và cái trường tốt nhất cũng như là lâu đời nhất trong cái lịch sử của Malta là trường Đại học Malta. Also, I would like to point out that the University of Malta is one of the oldest universities in Europe. Và tôi cũng muốn nhấn mạnh một điều đó là trường Đại học Malta là một trong những cái trường đại học có cái lịch sử lâu đời trong cái hệ thống giáo dục châu Âu. If you had to send your children to school or university in the United Kingdom, there's not only the cost of tuition, which is extremely expensive. Nếu mà mình gửi con cái mình đi du học ở Anh thì không những là cái phần học phí ở Anh đắt đỏ mà kể cả cái chi phí sinh hoạt cũng vậy. But what is just as expensive is the living and lodging costs you would have to pay. Và chi phí sinh hoạt cũng như là tiền thuê nhà, tất cả những cái chi phí ở Anh thì chắc hẳn là phải đắt gấp nhiều lần chi phí ở Malta. In Malta, you will get the same level of education in a safe, secure environment for your children. Và đây là một cái bài toán kinh tế rất là thông minh khi mà con mình lựa chọn học ở Malta. Không những là mình được cái chuẩn giáo dục Anh Quốc mà mình còn được sống trong cái môi trường châu Âu, chuẩn châu Âu và rất là an toàn mà đã được Tổ chức Y tế cũng như là Liên Hiệp Quốc công nhận. But another thing you need to consider when you are thinking of moving to a new country is the public healthcare system. Và để mà mình đến sinh sống định cư ở một đất nước nào đó thì cái hệ thống y tế của nước đó sẽ là vô cùng là cần thiết đối với mỗi cá nhân. In Malta, we are proud that the World Health Organization ranks the Maltese healthcare system as the 5th best in the world. Và Malta rất là tự hào là một cái đất nước hiếm hoi ở châu Âu mà đã được Tổ chức Y tế Thế giới xếp hạng cái nền y tế công của Malta đứng thứ 5 toàn cầu. But healthcare is not only medical facilities. Và chăm sóc y tế, chăm sóc sức khỏe thì không những là cái chất lượng của bệnh viện đâu ạ. But it's also the quality of the air that you and your children breathe. Và đó còn là cái chất lượng cuộc sống, về cái môi trường, về không khí mà con cái hít thở nó phải trong lành. Here in Ho Chi Minh City, during lockdown, we were lucky to have 4 months of very pure, clean air. But 3 days ago, when lockdown finished, we already started
experiencing pollution again. Và để so sánh cái chất lượng không khí trong lành thì mình nhớ lại là 4 cái tháng vừa rồi trong cái việc lockdown ở Sài Gòn thì đúng là không khí đã trong lành hơn hẳn. Nhưng mà vừa mới mở cửa có 2-3 ngày thôi thì cái ô nhiễm nó lại trở về với cuộc sống chúng ta rồi ạ. For those of you who want their children to further their studies, và có rất là nhiều bạn học sinh mà sau khi mình tốt nghiệp trung học phổ thông thì sẽ muốn là học lên các bậc cao hơn ạ. in other world-renowned jurisdictions, Maltese grades are recognized in the top universities worldwide. Và mà để đa dạng hóa cái lựa chọn học tập của con cái thì cái hệ thống giáo dục của Malta là được công nhận toàn cầu ở những cái nước nổi tiếng như là ở Anh, ở Úc hay là ở Sinh, và con cái mình có thể dễ dàng là học chuyển tiếp đại học ở các nước trên. We all work to see our children graduate and have a better life than we had. Và đúng là phụ huynh thì chúng ta phấn đấu cả đời để mà con cái có được cái tương lai tốt đẹp hơn. We all want our children, once they graduate, to have many opportunities open before them. Và là cha mẹ thì ai cũng mong là sẽ mở được càng nhiều cái cánh cửa tương lai tốt đẹp hơn cho con cái mình. So when you have given your child a British system of education, you are preparing your child to be a leader in his field once he returns to Vietnam. Và sau khi mà mình đã trang bị hành trang cho con cái mình là một cái nền giáo dục quốc tế chuẩn Anh ở châu Âu, thì lúc đó khi mà tốt nghiệp ra đời rồi, con mình sẽ sẵn sàng để làm những cái chuyên viên đầu ngành trong cái việc là tìm việc làm cũng như là cơ hội nghề nghiệp sau này ạ. Now that you've given your child one of the best educations you could possibly give, they are ready and independent to start the journey on their own. Và giáo dục chắc hẳn là cái món quà giá trị nhất mà cha mẹ có thể tặng tới cho con cái mình. Sau khi mà con mình đã vững bước về cái việc nền tảng giáo dục rồi thì lúc đó các bạn có thể tự tin vững bước đi trên con đường của chính mình. The Malta Residency and Visa Permit Program is the best way to give or to achieve this dream for you and your children. Và cái chương trình thường trú nhân Malta là một cái bước rất là đơn giản để mà mở ra cái cánh cửa giáo dục Malta miễn phí cho con cái của quý nhà đầu tư ạ. Now let us have a look at the requirements for you to be able to apply for Maltese MPRP program. Vâng, và chúng tôi cũng muốn giới thiệu sơ qua những cái điều kiện cơ bản để mình có thể tham gia cái chương trình thường trú nhân Malta. The program is very clear in that it is very clear in what you have to do and what you will get. Và chương trình này thì theo luật của Malta cũng như là chuẩn luật của Anh nên nó rất là đơn giản và rõ ràng, sẽ phân định ra là nhà đầu tư cần phải làm gì và những cái quyền lợi mình đạt được. Naturally, the first condition is that you need to be over, as a main applicant, you need to be over the age of 18 to submit an application. Và điều kiện tiên quyết đầu tiên thì là cái đương đơn nộp hồ sơ chương trình thì phải trên 18 tuổi. You need to show that you have assets in total of 500,000 euro. Và mình phải chứng minh được là mình có cái tổng tài sản là không dưới 500.000 euro. Out of which 150,000 need to be bank assets such as bank deposits or stocks shares. Và trong đó thì cái tổng tài sản thì 150.000 euro thì phải là ở cái dạng là thanh khoản cao, có thể là mình để tiết kiệm trong ngân hàng chẳng hạn. The rest could be real estate, even real estate here in Vietnam. Thì cái phần 350 euro còn lại chứng minh tài sản thì có thể là bất động sản, nhà cửa của mình. You need to have health insurance policy. Và sau đó thì nhà đầu tư sẽ phải có thêm cái bảo hiểm sức khỏe. Now, once you are approved, there are some conditions which come along after you receive a letter of approval in principle. Và sau khi mà mình đã thỏa mãn được cái điều kiện của cái chương trình thường trú nhân Malta và nhận được thư chấp thuận của chính phủ thì sẽ có một cái số quy định mà mình sẽ phải tuân theo. The first one being that you need to pay a government donation, a donation to the government of Malta. Và để mà nhận được cái thẻ thường trú nhân vĩnh viễn thì nhà đầu tư sẽ có hai lựa chọn.
hoặc là mình sẽ quyên góp 70.000 euro cho chính phủ Malta. This is a non-refundable donation, so if after 2-3 years you decide to stop your PR card, this money will not be refunded. Vâng, thì đây là cái khoản quyên góp mà không hoàn lại, kể cả sau này thì mình đã nhận được thẻ thường trú rồi cũng sẽ không hoàn lại khoản tiền này. And then there's another condition that you either need to rent a property in Malta or you need to purchase a property in Malta. Vâng, và ngoài cái khoản quyên góp chính phủ thì mình cũng sẽ phải lựa chọn là mình có thể thuê bất động sản tại Malta hoặc là mình có thể mua hẳn luôn một cái bất động sản ở Malta. This condition is only applicable for the first 5 years. Vâng, và cái bất động sản mà mình mua hay là thuê này thì mình sẽ phải giữ liên tục trong vòng 5 năm. If you're renting a property after 5 years, you can stop the rental at a minimum value of 10,000 euro per year. Vâng, và quý nhà đầu tư nếu mà chỉ chọn thuê thôi để mà tiết kiệm chi phí thì mình có thể thuê liên tục trong vòng 5 năm và cái chi phí mỗi năm ước chừng là khoảng 10.000 euro mỗi năm. If you purchase the property, you can sell the property. Hoặc là nếu mà quý nhà đầu tư mà chọn mua bất động sản thì sau 5 năm đó mình có thể bán đi để mà thu hồi cái số tiền đầu tư. And after the payment of taxes, if applicable, you can export the amount you gained from the sale of the property. Vâng, và thị trường bất động sản ở Malta thì rất là phát triển nên là hẳn là sau 5 năm khi mà mình bán đi thì mình sẽ có lợi nhuận. Sau khi mà đóng thuế thu nhập trong cái khoản lợi nhuận từ bất động sản đó thì mình có thể đẩy cái dòng tiền đi ra nước ngoài. So today we had a brief introduction on the Maltese education system and a brief introduction on the MPRP program of Malta. Thì ngày hôm nay thì tôi đã giới thiệu sơ qua về cái chương trình cũng như là cái nền giáo dục của Malta cũng như là cái chương trình thường trú nhân Malta, những cái điều kiện cơ bản rồi. For those of you who have any further questions, please contact us either on our website or on our digital marketing platforms or on info@porticobridge.com. Và cho những quý nhà đầu tư nào mà còn thêm những câu hỏi, còn thêm những băn khoăn thì xin quý nhà đầu tư hãy liên hệ với Portico Bridge qua cái số điện thoại hotline hoặc là qua cái website mà chúng tôi đang hiện trên màn hình đây ạ. And we will be more than happy to answer any question you might have. Và đội tư vấn của Portico Bridge thì luôn luôn sẵn sàng sẽ tư vấn mọi cái câu hỏi miễn phí cho quý nhà đầu tư. For those of you who live in Ho Chi Minh City and would like to meet me in person, it will be my pleasure and my honor to invite you to come and visit our offices at Bitexco in District 1. Và cho những quý nhà đầu tư nào mà hiện tại đang sinh sống và làm việc ở Sài Gòn thì chúng tôi rất là hân hạnh được gặp gỡ trực tiếp để mà tư vấn cho quý nhà đầu tư, và văn phòng đại diện chính của chúng tôi thì nằm ở Bitexco quận 1. And now comes the time that I would like to thank you for finding the time to listening to our webinar today. Và rất là cảm ơn quý nhà đầu tư đã xem qua cái buổi webinar về giáo dục và định cư Malta ngày hôm nay. Portico Bridge, your children, we care. Và tại Portico Bridge thì do children we care. Okay. Yes, Rafa, I would cut the last part and I think we're okay.